sốc. Trắng gọi là đầy ái để lâu lắm tốt. Hai lá hay không có lá. Số này để phun. Đây, nhưng mà con nha, ớt này bác 10 ngày nữa nha, người ta đem ta trồng. Đấy, trong khi trồng người ta trồng khoảng 5 ngày người ta bón phân hết. Trồng xong người ta tưới nước nha. Con thành công nha. Chờ ngày thu hoạch kết quả nha. Chào. Xin chào nha mọi người. Đây để làm ớt trồng vô sọt đen này. Đây là được 25 ngày này. Đấy, ớt này chuẩn bị ra hoa này. Chuẩn bị có hoa này. Đấy, khoảng 10 ngày nữa là hoa nó đâm ra. Cái cánh nó ra đủ cánh rồi bắt đầu nó ra hoa nha. Đấy, đang trình nón là đang có hoa cả này. Đấy là con theo dõi trong vòng 10 đến 15 ngày nữa là cây nó tốt như thế này. Các cánh đĩa ra là ra hoa hết. Chào nha. Đó, chúng tôi là đến ngày coi như là ra hoa kết trái rồi này. Bà con tham khảo theo dõi này. Cái này đã được trồng đã được coi như là tháng rưỡi rồi. Hôm nay đã ra hoa nhiều này. Đấy, chuẩn bị đến ngày thu hoạch rồi. Bà con theo dõi hoa từ gốc này, quả này đã có quả này. Đấy.
nào có thấy đầy quả, đầy hoa này. Hoa là quả nha bà con nhá. Đấy, đang này. Ở dưới này là đang chuẩn bị cúc quả đây này. Đây là hoa nhiều này. Đấy, đây nào cũng thấy hết quả, hoa quả. Đây là cúc quả con này. Đây. Đấy. Còn, nhớ theo dõi cái ngày tôi thu hoạch nhé, khoảng 20 ngày nữa là ta thu hoạch nhé. Còn nhớ theo dõi kênh nhé. Đấy nhé. Xin chào. Chào bà con nha. Rồi hầu hết xanh, thời gian được 2 tháng rồi. Đây nữa là quả nó dài và to này nè. Còn đợi đến 20 ngày nữa là chúng ta quay nhé, chúng ta thu hoạch nha. Đấy, quả cá, quả hoa đang ra lắm. Chào nha các bạn nha, thu hoạch ớt của tôi nha. Đây là ngày đi hết ngày đã thu hoạch ớt này. Đây. Hai tháng nha, 2 tháng là ta thu hoạch lần đầu. Quả xanh với quả xanh thì khoảng 10 ngày nữa là ta thu hoạch tiếp. Mời bà con ăn ớt cùng tôi nha. Sau khi tôi thu hoạch tôi ăn cho bà con xem nha. Bà con này, đây tôi thu hoạch ớt lần 2 nhé. Lần 2 nhiều quả hơn lần đầu ấy. Chỉ có trong cái xoạt đèn này thôi nha. Bà con
nhớ thu hoạch cùng tôi nhé. Tí ông có chia sẻ cách trồng ớt mà không cần phải trồng cây mới không? Vật để thu hoạch nhé. Xanh đúa tím vàng người ta vật hết nha. Tôi chia sẻ cho các bà con là cách trồng tiếp theo nhé. Đất này là ớt vừa xào thịt bò vừa xào thịt lợn. Này ông chỉ lấy một cây làm ví dụ thôi đúng không? Còn mấy cây kia ông phải để lại chứ. Không? Vật hết thì ta là để lại một cây thôi nhé. Chúng ta làm gốc cho bà con xem này. Còn mấy cây kia chưa chín thì tôi chưa hái đâu. Đấy, bà con nhớ theo dõi nha. Đất này là đất đây. Hai cây ớt này nha. Người đã trồng được một nấy ớt này. Sau khi thu hoạch xong ớt lần 2 này, tôi mới giới thiệu cho bà con là không trồng nữa, người ta cắt ngang cây này. Ta thu hoạch tiếp hoa với quả hay đang ra Nhưng vẫn cắt. nhưng người ta vẫn phải cắt đi. Đấy, bà con nhớ nha. Hoa này, đây hoa quả này. Đấy, quả cuồn quả đấy. Đấy. Quả thì khoảng 10 ngày đấy người ta, Nhưng mà vẫn cắt đi, nó đừng có tiếc. người ta vẫn phải cắt đi. Cắt đi lên đợt 2 và lên đợt 3. Đợt 2 ta thu hoạch rồi, giờ ta cắt là ta thu hoạch đợt 3 nhé. Cắt tỉa ra để lại coi như là nhánh cho nó lên nha. Sau khi ta cắt xong rồi ra khoảng 1 tuần đến 10 ngày là hắn sẽ ra cành mới này. Vâng. Bà con nhớ theo dõi nha. Đấy, cắt hết thì là 10 ngày và nửa tháng là nó sẽ lên một và ra quả. Ta trồng cái ớt đi là ta thu hoạch lần đầu này. Và trong thời gian thu hoạch thì ta cắt hết thành như là trong vòng 10 ngày này nó đã lên nửa ngày nhé. Đấy, và bà con thấy 10 ngày là nó đã lên này rồi. Người ta bắt đầu như là nó đã bắt đầu ra hoa này. Đấy này. Hoa. Còn vòng tháng 1 tháng nữa người ta thu hoạch tiếp. Cũng cái tầm hơn 1 tháng nữa là ta thu hoạch rồi này. Cây vẫn bình thường và ra hoa. Cái hoa mà con thấy hoa đầu cái cành ra đầu tiên này là hoa, cành cắt ra hoa đầu tiên này là cành 2 này là nụ. Con nhớ làm theo phương pháp của tôi nha. Chúc bà con thành công nha. Hẹn gặp lại tháng 20 ngày.